Mấy giờ rồi mà còn ngồi đấy mà lướt điện thoại? Xe thì không bán được. Bụi, mù đi. Đi mà lau xe đi. Lương 5 triệu làm thế thôi. Bây giờ sang cam nhá. Lương 10 triệu, văn phòng đẹp, lại còn có điều hòa mát. Cảm thấy không làm được thì biến. Đi mà làm. Ai... Chào anh. Chúng tôi gọi cho anh từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Cống. Chúng tôi mới nhận được đơn tố cáo từ Từ cái gì mà từ? Công an huyện giải tán mà định lừa tao à? Cút. tôi. Bây giờ sang cam nhá. Lương 10 triệu, văn phòng đẹp, lại còn có điều hòa mát.